Trang bị cực hạn, đại chiến Côn Ngô và bước đệm hóa thần. Chào mừng các đạo hữu đã quay trở lại với review 5 phút để tiếp tục khám phá hành trình tu tiên đầy ly kỳ của Hàn Lập. Ở phần trước, chúng ta đã chứng kiến lão Hàn trải qua những ngày tháng đen tối nhất khi bị phong ấn tu vi, tụt xuống luyện khí kỳ và bị truy đuổi giáo giết. Bước sang nửa sau của giai đoạn Nguyên Anh trung kỳ, đây sẽ là màn lột xác ngoạn mục của hắn. Với việc sở hữu hàng loạt bảo vật nghịch thiên và dàn trợ thủ hùng hậu, Hàn Lập sẽ có những màn đại chiến chấn động giới tu tiên đại tấn tại Côn Ngô Sơn và Tiểu Cực Cung ra sao. Ngay bây giờ, hãy cùng mình bước vào hành trình xưng bá đầy mãn nhãn này nhé. Việc đầu tiên Hàn lão ma làm là đến Thiên Phù Môn để hoàn trả lại hàng linh phù như lời hứa năm xưa tại Âm Minh Chi Địa. Cũng nhờ chuyến đi này, hắn lại may mắn có được một bí phù khác của môn phái này, đó chính là Hóa Linh Phù. Loại phù này có công dụng khá tương đồng với Hóa Kính Đại Pháp của Ôn thiếu chủ, vào những thời khắc sinh tử mấu chốt có thể đứng ra gánh chịu toàn bộ sát thương chí mạng thay cho chủ nhân. Chưa dừng lại ở đó, dưới sự chỉ dẫn tận tình của đại diễn thần quân, Hàn Lập đã chế tạo thành công một con rối Nguyên Anh hậu kỳ có sức mạnh vô cùng đáng sợ. Theo như lời tự đắc của đại diễn thần quân, con rối này so với thời kỳ toàn thịnh của ông cũng chẳng hề kém cạnh chút nào. Chưa hết đâu nhé, Hàn Lập còn bỏ công gom góp nguyên liệu khắp nơi để luyện chế ra một món vũ khí vô cùng lợi hại mang tên Tam Diễm Phiến. Mặc dù đây chỉ là một món phỏng chế của Thông Thiên Linh Bảo, nghe qua thì có vẻ lép vế so với bản chính, nhưng thực chất đối với Hàn Lập lúc bấy giờ, việc sử dụng hàng phỏng chế lại là lựa chọn khôn ngoan nhất. Bởi lẽ, Thông Thiên Linh Bảo thật đòi hỏi cảnh giới cực cao mới có thể khống chế, còn phỏng chế Tam Diễm Phiến vừa dễ điều khiển, lại sở hữu tới 4/10 uy lực của bản gốc, tính ra công dụng thực tế còn vượt trội hơn nhiều. Song song với việc thu thập bảo vật, Hàn Lập cũng thành công chuyển hóa một phần lớn cả Lam Băng Diễm thành Tử La Cực Hỏa với uy lực thăng tiến vượt bậc. Sau khi hoàn thành xong bộ trang bị cực hạn này, Hàn Lập giờ đây đã có thể tự tin đi ngang về dọc khắp tu tiên giới, và nơi đầu tiên kiểm chứng cho sức mạnh khủng khiếp của hắn chính là Côn Ngô Sơn. Tại đây, 3 vị trưởng lão của Âm La Tông cùng 2 vị Nguyên Anh đột ngột cũng đang có mặt. Vừa nhìn thấy Hàn Lập, cả 5 tên bọn chúng đã nảy ra ý định lấy đông hiếp yếu, cùng nhau vây đánh một mình hắn. Thế nhưng bọn chúng đã lầm. Hàn Lập vừa vung Tam Diễm Phiến lên, ngọn lửa kinh hoàng lập tức nung chảy toàn bộ pháp bảo của 4 tên tu sĩ trong nháy mắt, thậm chí còn thiêu rụi luôn một cánh tay của vị trưởng lão Âm La Tông. Trong lúc đoạt bảo tại Côn Ngô Điện, lão Hàn còn vô tình có được bản mệnh nguyên bài của một con đại yêu cấp 10 tên là Khuê Linh. Mặc dù Khuê Linh rất muốn đoạt lại bài tử của mình để lấy lại tự do, nhưng cuối cùng vẫn bị Hàn Lập nắm thóp và khuất phục. Thế là nghiễm nhiên, bên người hắn lại có thêm một trợ thủ đắc lực có sức mạnh tương đương Nguyên Anh hậu kỳ. Có được dàn hậu thuẫn hùng hậu này, Hàn Lập lập tức lên kế hoạch mai phục cả lão ma, đại trưởng lão của Âm La Tông và cũng là tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ siêu nhất lưu tại Đại Tấn, hòng tìm ra cách giải trừ phong hồn chú trên người. Cả lão ma nổi tiếng với ngũ tử đồng tâm ma, vô cùng quỷ dị, gần như bất tử bất diệt, bản thân lão lại có thể phụ thân lên chúng, nên việc tiêu diệt lão là cực kỳ khó khăn. Tuy nhiên, Hàn Lập đã vô cùng khôn ngoan khi chọn Bắc Cực Nguyên Quang làm địa điểm mai phục. Dưới sự áp chế khủng khiếp của Nguyên Quang, toàn bộ thần thông của cả lão ma bị khóa chặt đến hơn nửa, cuối cùng lão chỉ đành ôm hận mà chết, dâng hiến luôn cả ngũ tử đồng tâm ma vào tay Hàn Lập. Sau khi giải quyết xong cả lão ma, Hàn Lập lại một lần nữa chạm trán với cổ ma tại trấn yêu tháp của Côn Ngô Sơn. Thế nhưng trong lần gặp lại này, thế trận công thủ giữa hai bên đã hoàn toàn bị đảo ngược. Đáng tiếc là cổ ma lại không hề nhận thức được điều đó, hắn vẫn hung hăng nghĩ rằng mình là kẻ vô địch thiên hạ, tự phụ một mình chặn đứng truyền tống trận, không cho bất kỳ ai rời đi. Ngay khi các tu sĩ khác vừa bàn bạc xong xuôi để cùng nhau đối phó với cổ ma, thì Hàn Lập cùng con rối Nguyên Anh hậu kỳ của mình đã ra tay trước một bước, chém bay 2 chiếc đầu của cổ ma chỉ trong chớp mắt. Để giữ lại mạng tàn, cổ ma buộc phải cho nổ tung nhục thân hồng, tạo cơ hội cho ma hồn chạy trốn. Tuy nhiên, Tử La Cực Hỏa của Hàn Lập đã sớm trực chờ sẵn bên ngoài. Đúng vào khoảnh khắc nhục thân cổ ma tự bạo, ngọn lửa này cũng đồng thời bùng phát ra luồng hàn khí cực độ, đông cứng hoàn toàn ma hồn của hắn. Ngay sau đó, một đạo Ích Tà Thần Lôi giáng xuống, tiễn đưa cổ ma tội nghiệp biến mất hoàn toàn khỏi nhân gian. Trận chiến này cũng giúp Hàn Lập đoạt lại được 2 chuôi canh tinh phi kiếm bị mất năm xưa. Giờ đây, hắn chỉ cần tế luyện lại một chút là đã có thể tái hiện lại đại canh kiếm trận lừng lẫy của mình rồi. Tuy nhiên, sóng gió vẫn chưa dừng lại ở đó, phân hồn của Nguyên Sát Thánh Tổ bất ngờ triệu hoán thần niệm của Nguyên Sát hạ giới. Sau khi thần niệm này phụ thân vào ma tượng, thực lực của nó đã đạt tới cấp bậc hóa thần chân chính. Ngay khi vừa xuất hiện, ma tượng đã lập tức bật chế độ tàn sát hàng loạt, chỉ bằng một cái búng tay nhẹ nhàng vào hư không, đại yêu cấp 10 sư cầm thú đã lập tức nổ tung xác mà thiệt mạng. Ngay sau đó là một cú vồ chí mạng, tiễn đưa Ngân Dực Dạ Xoa đang tháo chạy hóa thành tro bụi. Ngay cả vị đột ngột đại tiên sư luôn giáo giết truy sát Hàn Lập bấy lâu nay cũng bị tiêu diệt gọn gàng chỉ trong một nốt nhạc. Sau khi dễ dàng quét sạch 3 đại chiến lực Nguyên Anh hậu kỳ, mục tiêu tiếp theo của ma tượng chính là Hàn Lập. Trong mắt những người chứng kiến lúc bấy giờ, Hàn Lập chắc chắn là đã cầm chắc một vé đi gặp Diêm Vương. Bởi lẽ, đối với một ma tượng mang thực lực hóa thần, việc đối phó với tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ đã dễ dàng như giảm chiều không gian rồi, huống chi Hàn Lập lúc này mới chỉ là một tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ nhỏ bé. Thế nhưng, sau cái búng tay đầy uy lực của ma tượng nhắm vào mình, Hàn Lập thế mà lại hoàn toàn bình an sự. Hóa ra vào khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc ấy, hắn đã dốc toàn lực kích hoạt cả Kim Cương Cháo, Tam Diễm Phiến, Thanh Nguyên Kiếm Thuẫn và thậm chí lôi cả Hư Thiên Đỉnh ra để che chắn trước người. Nhờ vào độ cứng cáp vô song của một món Thông Thiên Linh Bảo như Hư Thiên Đỉnh, hắn mới có thể trực diện đỡ lấy một đòn kinh hoàng từ ma tượng. Thấy Hàn Lập vẫn bảo toàn tính mạng, ma tượng tức giận nhấn mạnh lòng bàn tay xuống, tạo ra một bàn tay khổng lồ như ngọn núi nhỏ đè thẳng xuống đầu hắn. Lúc bấy giờ, Hàn Lập vốn định thi triển phong lôi dực để chạy trốn, nhưng lại kinh hoàng phát hiện không gian xung quanh đã bị khóa chặt hoàn toàn, khiến lôi độn thuật mất đi tác dụng. Thế là cự trưởng khổng lồ kia dễ dàng tóm gọn lấy hắn rồi bóp mạnh một cái, khiến thân xác Hàn Lập nổ tung ngay lập tức.
Cứ ngỡ mọi chuyện đã kết thúc, nhưng ngay khi ma tượng vừa nới lỏng tay định nhặt lấy chiếc hư thiên đỉnh rơi bên cạnh, thì một bóng người đột ngột từ trong lòng bàn tay bay vụt ra, nhanh tay cuộn lấy hư thiên đỉnh rồi biến mất. Không ai khác, bóng người đó chính là Hàn Lập. Hóa ra, ngay trước khi cơ thể sắp bị bóp nát, hắn đã nhanh trí kích hoạt hóa linh phù, dùng tấm linh phù này để tự bạo thế mạng cho bản thân một bàn thua trông thấy. Liên tiếp 2 chiêu hiểm độc vẫn không thể lấy mạng nổi Hàn Lập, mà tượng bắt đầu cảm thấy kinh ngạc gớm ghê. Ngay khi ả đang định dùng tới những thủ đoạn tàn độc khác để kết liễu hắn, thì Ngân Nguyệt sau khi dung hợp với Lung Mộng đã kịp thời xuất hiện giải nguy, đưa Hàn Lập rời khỏi vùng nguy hiểm một cách an toàn. Sau biến cố Côn Lôn Sơn, trước khi Ngân Nguyệt lên đường tiến vào linh giới, nàng đã để lại cho Hàn Lập 2 món bảo vật vô giá là Bát Linh Xích và Phá Giới Phủ. Đến lúc này, nếu chúng ta cùng ngồi lại để kiểm kê gia sản của lão Hàn, thì chắc chắn ai nấy cũng đều phải há hốc mồm kinh ngạc. Trong tay hắn hiện đang nắm giữ 2 món thông thiên linh bảo, thực thụ là hư thiên đỉnh và Bát Linh Xích, cùng một món phỏng chế thông thiên linh bảo là Tam Diễm Phiến. Đồng thời, nhờ tìm lại được đầy đủ phi kiếm đại canh kiếm trận danh chấn thiên hạ, cũng đã có thể tái xuất giang hồ. Đó là chưa kể đến 2 đại trợ thủ có sức mạnh nguyên anh, hậu kỳ là con rối Nguyên Hậu cùng Ngũ Tử Đồng Tâm Ma, sức mạnh tổng hợp này quả thực là vô cùng khủng khiếp. Cũng may là đại yêu Khơi Linh đã sớm bỏ mạng tại Côn Lôn Sơn, nếu không, chỉ cần cộng thêm con đại yêu cấp 10 này nữa thì một mình Hàn Lập đã nắm giữ tới 4 đại chiến lực nguyên anh hậu kỳ, đủ sức sánh ngang với thế lực của cả một vùng tu tiên rồi. Ngoài ra, hắn còn thu phục được Thái Âm Chân Hỏa tại Côn Lôn Sơn, dù lúc này linh tính của ngọn lửa vẫn còn khá yếu, chưa thể tự mình đối địch. Thế rồi hành trình của Hàn Lập lại tiếp tục dẫn dắt hắn bước vào phó bản Tiểu Cực Cung, nơi hắn sẽ đạt được quân bài tẩy lớn nhất của mình tại nhân giới. Tiểu Cực Cung vốn là một thế lực bá chủ ở phía Bắc Đại Tấn, đứng đầu môn phái này là đại trưởng lão Hàn Ly Thượng Nhân. Lão ta vốn là một kẻ có thân hình lun tịt, thế nên thường bị người đời trêu chọc là Kim Quang Thượng Nhân phiên bản phóng to. Hàn Ly Thượng Nhân lúc này đã đạt tới cảnh giới nguyên anh hậu kỳ đỉnh phong, để tìm kiếm cơ hội đột phá lên hóa thần, lão đã lên kế hoạch lừa 5 vị tu sĩ sở hữu Hàn Diễm về làm công cụ giúp lão kích thích cổ trai cảnh giới của mình. Và thật trùng hợp, Tử La Cực Hỏa của Hàn Lập lại vừa vặn đáp ứng được yêu cầu đó của lão. Vốn dĩ, vì vụ hợp tác này, bất kể thành bại ra sao cũng không đến mức phải xảy ra án mạng. Thế nhưng lòng tham vô đáy của Hàn Ly Thượng Nhân đã hại chết lão khi lão lỡ nhìn trúng chiếc hư thiên đỉnh của Hàn Lập. Thực ra mà nói, hư thiên đỉnh quả thật có chút liên quan đến Tiểu Cực Cung, bởi lẽ người luyện chế ra chiếc đỉnh này và người sáng lập ra môn phái đều là Băng Phách Tiên Tử. Thế nhưng, việc Băng Phách Tiên Tử năm xưa cố tình để chiếc đỉnh lại ở Loạn Tinh Hải đã chứng minh rõ ràng rằng món bảo vật này từ lâu đã không còn thuộc về Tiểu Cực Cung nữa rồi. Ấy vậy mà Hàn Ly Thượng Nhân lại giở trò vô lại, khăng khăng đòi chiếm đoạt chiếc đỉnh bằng được với lý do đây là bảo vật gia truyền. Nếu như Hàn Ly Thượng Nhân đột phá hóa thần thành công thì Hàn Lập quả thực sẽ gặp rắc rối lớn, thế nhưng đáng tiếc thay lão ta lại thăng cấp thất bại. Đã như vậy thì Hàn lão ma việc gì phải nể mặt lão nữa, đúng không nào? Có thể nói, Hàn Ly Thượng Nhân thừa biết bản lĩnh của Hàn Lập không hề tầm thường, nên ngay từ đầu lão đã phái sư đệ sư muội của mình ra ngăn cản lão Hàn, còn bản thân thì vội vàng chạy đi khởi động hộ tông đại trận. Thế nhưng 2 người sư đệ sư muội kia của lão cũng chỉ có thực lực nguyên anh trung kỳ mà thôi. Hàn Lập vừa thả Ngũ Tử Đồng Tâm Ma ra, 2 kẻ kia đã lập tức bị dọa cho hồn siêu phách tán. Kết quả là Hàn Ly Thượng Nhân khi không có đại trận hỗ trợ cũng dễ dàng bị Hàn Lập chém bay thủ cấp trong nháy mắt. Sau khi dọn dẹp xong 3 người của Tiểu Cực Cung, tại hiện trường vẫn còn lại 2 người khác, trong đó có một người là vị trưởng lão ẩn danh của Tiểu Cực Cung. Tuy nhiên, 2 kẻ này thực chất chỉ đang giả vờ đấu pháp với nhau để che mắt thiên hạ, hòng mượn trận pháp bao quanh để tĩnh tọa bảo toàn thực lực bên trong. Nhìn thấy cảnh tượng đó, Hàn Lập khẽ bấm kiếm quyết, đại canh kiếm trận lập tức bao phủ toàn bộ hiện trường. Trong cơn hốt hoảng, 2 kẻ kia định lấy Diệt Tiên Châu ra để oanh tạc phá hủy kiếm trận của hắn. Phải thừa nhận rằng, Diệt Tiên Châu là một món vũ khí vô cùng đáng sợ, ngay cả đối với tu sĩ hóa thần cũng mang sức uy hiếp cực kỳ lớn. Nếu nó thực sự phát nổ thì Hàn Lập chắc chắn sẽ gặp nguy hiểm. Thế nhưng, trước khi bọn chúng kịp phát động quả bom này, con rối nguyên anh hậu kỳ của Hàn Lập đã nhanh tay cướp mất món bảo vật từ lúc nào. Mất đi chỗ dựa cuối cùng, 2 kẻ kia hiển nhiên không thể chống đỡ nổi uy lực khủng khiếp của đại canh kiếm trận. Nhờ thế, trong túi trữ vật của Hàn Lập lại có thêm một viên Diệt Tiên Châu cấp độ bom nguyên tử. Đây cũng chính là át chủ bài mạnh nhất của hắn tại nhân giới sau này. Ngay khi Hàn Lập đang sửa soạn chuồn êm khỏi Tiểu Cực Cung thì vừa vặn đụng độ phải làn sóng yêu thú đang điên cuồng vây công nơi này. Sau khi ra tay làm gỏi 2 con đại yêu cấp 10, Hàn Lập lại thu hoạch thêm được nguyên liệu quý giá để chế tạo phá diệt pháp mục. Với thực lực kinh thiên động địa, bấy giờ, trong cả cảnh giới nguyên anh, người có đủ tư cách để đấu tay đôi với Hàn Lập quả thực chỉ có đúng 2 kẻ. Một là hóa thân của Sa lão yêu và 2 là đại yêu cấp 10 mang trong mình huyết mạch chân linh với cái tên Băng Phượng. Trong đó, hóa thân của Sa lão yêu sở hữu tu vi nguyên anh hậu kỳ cùng món bảo vật Vạn Yêu Phiên vô cùng nghịch thiên. Mặc dù Vạn Yêu Phiên chỉ là món đồ phòng chế, nhưng nhờ hấp thụ vô vàn hồn phách của yêu thú mà uy lực của nó hoàn toàn có thể sánh ngang với thông thiên linh bảo thật sự. Trong lúc tháo chạy khỏi Tiểu Cực Cung, Hàn Lập đã vô tình bị hút vào bên trong không gian cấm chế của Vạn Yêu Phiên. Tại đây, cả đại canh kiếm trận lẫn Bát Linh Xích của hắn đều hoàn toàn bất lực, chỉ có Thái Âm Chân Hỏa mới có thể tạm thời khắc chế được hóa thân của Sa lão yêu mà thôi. Cho nên, nếu thực sự phải sinh tử chiến ngay bên trong chiếc cờ ma quái này, ai thắng ai thua quả thật vô cùng khó nói. Nhưng thật may mắn là trước khi đi, Ngân Nguyệt đã để lại cho hắn một tấm phá giới phù, khắc tinh của mọi loại cấm chế không gian. Ngay khi phù chú được kích hoạt, Hàn Lập lập tức xé toạc cấm chế thoát ra thế giới bên ngoài. Mà một khi đã thoát được ra ngoài, hóa thân của Sa lão yêu hiển nhiên không còn là đối thủ của lão Hàn nữa. Tuy nhiên, vì muốn nhanh chóng rời khỏi nơi thị phi này, Hàn Lập không muốn tiếp tục dây dưa mà lập tức chạy đến truyền tống trận gần đó để rời đi. Nhưng do một sự cố ngoài ý muốn, hắn cùng với Băng Phượng cấp 10